On a beautiful day, a customer brought me a Sony Xperia XA1, plus that was locked with both a screen pattern and a Google account, FRP. I checked the device carefully to confirm the condition, then connected it to my computer and used a professional tool to remove the screen lock. After that, the phone was unlocked but still required the previous Google account, so I continued to bypass the FRP lock manually using a simple method. Finally, the device was successfully unlocked and ready to use again.
Được. Ừ.
Anh à, Vina. Vina anh. Bao nhiêu anh? Cả 20 thôi. 20 à? Phải tí một lúc nữa em mới bắn được thì anh có ấy được không? Chú bắn cho anh ấy, ghi số điện thoại vào. Vâng. Máy bị sao chưa? Vâng. Chờ em một phút nhé. Đâu máy đâu chưa? Máy đâu? Tức là pin nhanh hết. Tức là sạc mới khó vào, mới pin nhanh hết. Dây sạc cái chân sạc. Wow. Rồi cái chân sạc rồi. Chân sạc. Này chèn được nó gãy bên trong rồi chân. Cái này thế thì thay cả pin, cả chân sạc. Vâng. Pin thì nếu mà lâu rồi cũng phải thay, không thay thì nó phồng màn hình lên dùng cũng nguy hiểm. Con này thế thì thay pin mới thay chân sạc. Phải thay cả hai, phải làm cả hai đấy. Không được mấy tí cả. Có khi là gọi gà chuột lại hết rồi. Mà cũng có khi nó tự nó lại hết rõ ràng mình nhìn nó 5 mấy hay là 7 mấy mà tí nó mình có dùng đâu mà khi là nào ấy. Lại còn Lâu ngày pin nó kém rồi.